Con chào Khánh An. Chào cô ạ. Thế hôm nay tại sao con lại chọn ca khúc là Nhật ký của mẹ nhỉ? Tại vì nó rất là hay ạ. Thế mẹ của Khánh An đang ở đâu ạ? Con thấy mẹ của mình chưa? Rồi ạ. Thế bây giờ mình sẽ trình bày phần ca khúc của mình này. Sau đấy là cuối giờ thì con có muốn gửi lời gì đến cho mẹ thì cô sẽ phỏng vấn con sau nhé. Vâng. Thế con đã sẵn sàng chưa? Rồi ạ. Thí sinh Khánh An của chúng ta đã sẵn sàng và xin mời con di chuyển đến phía cây piano của mình. Quý vị thân mến, để lưu ý một chút để cho Khánh An ơi, con chờ một chút nhé. Quý vị thân mến, để cho các quý vị ngồi đằng sau có thể nghe rõ ràng được những cái phần thể hiện của các bạn thí sinh thì xin lưu ý là quý vị có thể giữ yên lặng một chút và các bạn nhỏ có thể giữ yên lặng một chút để cho bố mẹ, ông bà của mình và chính bạn thí sinh có thể là thể hiện một phần thi tốt nhất được không nào? Và ngay bây giờ, xin mời phần thể hiện của Khánh An với ca khúc Nhật ký của mẹ. Xin mời con.
Một tràng pháo tay thật lớn để chúc mừng cho phần thể hiện của bé Lưu Khánh An. Nào Khánh An còn có muốn gửi lời gì đến mẹ của mình không nhỉ? Con yêu mẹ rất nhiều ạ. Thảo tin rằng đây chính là thông điệp mà tất cả các bé trong buổi tối ngày hôm nay đều muốn gửi đến bố mẹ của mình, cũng như là dành lời cảm ơn đến cho bố mẹ. Cảm ơn con rất là nhiều. Bây giờ con có thể di chuyển xuống sân khấu được rồi. Các bạn thí sinh thân mến,